nó không cười, không nói, chỉ suốt ngày làm bậy với những chú chim thôi. Em đã nói rồi, mình chấm dứt đi. Dễ thương. Dù rượu, trà hay là cà phê thì tất cả chúng đều bắt đầu từ nước lọc. Còn trong tình yêu, dù ngọt ngào hay là đắng cay thì tình yêu đó phải bắt đầu từ sự chân thành. Đó là em đã gặp người yêu rồi lại phải quên anh. Em không cảm nhận được tình yêu của anh sao? Em không dám cảm nhận. Đây là tình yêu. Chỉ là tiếng xa em trông qua. Em yên tâm đi. Để thầy giải quyết như mấy lần trước. Để thầy giải quyết như những lần trước. Thầy, thầy có biết viên xếp hình không? Thầy lên đỉnh ở nhà của mình. Lên đỉnh liền bây giờ luôn. Cho nó máu. Thầy yêu em.